Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ chia sẻ đến các bạn cách làm món dưa muối sổi, một món ăn đơn giản, nhanh gọn nhưng lại vô cùng ngon miệng. Không chỉ giòn rụm mà còn có vị chua cay mặn ngọt hài hòa, rất bắt cơm. Với những nguyên liệu dễ tìm và cách làm đơn giản, mình tin rằng bất cứ ai cũng có thể thực hiện thành công món ăn này. Nào hãy cùng mình vào bếp làm ngay nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sơ chế dưa leo. Dưa thì các bạn chọn dưa nào cũng được, mình thì có dưa trái dài như thế này. Dưa càng ít ruột sẽ càng ngon, giòn hơn nha. Mình cắt dưa làm đôi, sau đó cắt dọc nửa trái này làm 4 đến 5 miếng, bề ngang khoảng 2 cm. Các bạn có thể cắt hoặc là dùng cái sắn miếng vừa ăn theo ý thích. Mình thích để nguyên chiều dài trái dưa ha. Nhớ là mình cắt bỏ phần ruột dưa nhé các bạn. Sau đó mình cho hết dưa qua thau lớn để muối. Cà rốt thì mình dùng một ít thôi, thêm vào để có thêm màu sắc. Mình dùng ở đây là 2 củ cà rốt nhỏ khoảng 200 g, bào vỏ, rửa sạch và mình bào sợi ra như thế này. Hoặc các bạn cắt nhỏ theo ý thích cũng được ha. Mình cho vào dưa nửa muỗng canh muối và 1 muỗng canh đường. Trộn đều lên và để 15 phút cho dưa mềm và ra bớt nước. Cà rốt cũng vậy, mình cũng cho vô nửa muỗng cà phê muối và 1 muỗng cà phê đường. Trộn đều lên cho thấm. Cà rốt ít nước nên mình sẽ cho lượng muối và đường ít hơn nha các bạn. Mình cũng chờ từ 10 đến 15 phút. Ớt sừng thì các bạn bỏ hạt và sắc sợi như thế này. Dùng 2 đến 3 trái là đủ nha. Ớt này rất ít cay, nếu ăn cay thì các bạn dùng ớt hiểm nha. Trong khi chờ mình làm phần sốt để ướp dưa, cho vào cối 3 trái ớt sừng cắt nhỏ, bỏ hạt. 25 g tỏi mình cũng cho vô chung luôn. 3 muỗng canh đường. 1 muỗng canh nước mắm. 3 muỗng canh giấm gạo. Để hỗn hợp có thêm độ sệt thì mình thêm vào 1 muỗng canh tương ớt. Xay nhuyễn hỗn hợp nha các bạn. Dưa leo bây giờ đã mềm rồi, mình có thể bẻ cong lại mà không bị gãy như vậy là được rồi đó. Lượng nước trong dưa cũng ra rất nhiều luôn nè các bạn. Mình sẽ đem đi rửa qua nước để dưa ra bớt vị mặn và vị ngọt lúc nãy ướp vào đó. Để khi mình ướp vào gia vị sẽ chuẩn hơn nha. Sau đó mình cho qua cái khăn vải này, vắt cho ráo nước. Rồi cho qua thố ha. Cà rốt cũng vậy nha, các bạn vắt cho thiệt ráo nước để cho dễ thấm gia vị hơn. Mình cho riêng qua đĩa này ha. Bây giờ mình bắt đầu trộn nè. Cho vào thố dưa 3 muỗng canh sốt. Trộn đều lên cho dưa thấm trước nha. Kế đến thì mình cho cà rốt vào trộn chung. Cho ớt sắc sợi vào luôn. Và mình cho thêm 2 muỗng canh sốt nữa, trộn đều lên một lần nữa. Lưu ý là lượng sốt bạn nên cho từ từ rồi ăn thử. Có thể thêm sốt cho vừa khẩu vị gia đình nha các bạn. Thêm vài cọng rau thơm cho bắt mắt. Xong rồi mình cho ra đĩa luôn. Chúng ta dùng thử ngay nha. Dưa muối sổi sau khi hoàn thành có nhiều màu sắc nè. Nhìn nó tươi, nhìn rất là bắt mắt. Miếng dưa leo giòn rụm. Cà rốt thì mềm nhưng vẫn giữ được độ giòn đặc trưng. Tất cả đều thấm đều gia vị chua chua ngọt ngọt và một chút mặn nhẹ. Thêm vị cay nhẹ của ớt sừng nữa, rất là kích thích vị giác. Món dưa leo muối sổi này rất phù hợp để ăn kèm với cơm trắng, giúp bữa ăn trở nên đỡ ngán và phong phú hơn.
Với công thức và cách làm đơn giản, mình tin rằng bạn sẽ dễ dàng thực hiện thành công và có được món ăn ngon miệng cho gia đình rồi. Chúc các bạn vui vẻ và ngon miệng bên bữa cơm gia đình. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem. Bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.